năm hân hạnh đồng hành cùng máy ấm gia đình Việt. Máy ấm gia đình yêu thiên liêng. Quyền Linh xin kính chào quý vị. Chúng ta lại gặp nhau trong chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Truyền thông Bi thực hiện. Với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ 20 thứ sáu hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Kính thưa quý vị, chúng ta gặp nhau để đem đến những niềm vui hạnh phúc cho những hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống này. Và ngày hôm nay cũng như thế, chúng tôi xin giới thiệu đến quý vị và các bạn 3 hoàn cảnh có 3 số phận khác nhau. Trước khi đến với những hình ảnh đó, Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ gặp gỡ và chào đón hai khách mời ngày hôm nay. Họ chính là những nhân tố để góp sức tạo nên một chiến thắng dành cho cả 3 đội. Và bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ hai khách mời ngày hôm nay, đó là ca sĩ Thiên Vương và diễn viên Kiều Linh. Rồi, chào em. Thôi, Hoa hậu Kiều Linh chân dài. Chân ngắn. Cảm xúc của Thiên Vương thế nào? Dạ, hôm nay thì em rất là hào hứng. Em phải cố gắng hết mình để mà coi như giúp cho các bạn nhỏ ở đây có một cái chiến thắng được nhiều tiền nhất. Nhiều tiền nhất hả? Dạ. Vậy thì em hát câu gì để động viên tinh thần cho các em đi. Em sẽ hát một đoạn trong cái bài Niềm tin chiến thắng ha. Rồi. Niềm tin chiến thắng sẽ đưa ta đến bến bờ vui. Niềm tin chiến thắng nối con tim yêu thương mọi người. Niềm tin chiến thắng sẽ đưa ta đi giữa cuộc đời. Niềm tin chiến thắng luôn mãi trong tim mỗi chúng ta. Yeah. Đó, nghe là biết là chiến thắng rồi đó. Dạ. Mà biết đội nào chiến thắng? Không biết. Rồi, chào Kiều Linh. Dạ, chào anh Quyền Linh. Kiều Linh xin chào quý vị khán giả đang ở trường quay cũng như quý vị khán giả đang xem đài truyền hình ạ. Anh Quyền Linh cũng biết rồi thì khoảng 3-4 năm nay á, thì em tập trung chính cho bên lĩnh vực kinh doanh. Cho nên là ít có nhận lời những cái game show hoặc là những cái chương trình của sân khấu mình. Nhưng khi nhận được lời mời của chương trình Mái ấm gia đình Việt á, thì em có coi qua. Thì đầu tiên là có anh Linh dẫn nè, là em rất là thích rồi. Cái thứ hai nữa, đây là một chương trình rất là nhân văn, rất là ý nghĩa. 3 bé đều có những hoàn cảnh đặc biệt và những cái hoàn cảnh khó khăn nhất định, và lại là một cô cha, một cô mẹ nữa. Cho nên em cũng cố gắng sắp xếp thời gian từ Đà Lạt bay về để tham gia chương trình. Và Kiều Linh hy vọng là ngày hôm nay Kiều Linh mặc dù là cũng có tuổi rồi nha, khớp cũng hơi đau, nhưng mà sẽ chơi hết mình, chơi khô máu luôn. Trời để ơi. đem về chiến thắng cho tất cả 3 đội luôn, được không ạ? Yeah. Hồ máu luôn nha, chơi hết sức mình luôn. Hy vọng rằng với sự góp sức của Thiên Vương cùng với Kiều Linh, 3 đội sẽ có thêm nhiều động lực để vượt qua những thử thách của chương trình. Và ngay bây giờ, Quyền Linh xin mời quý vị và các bạn chúng ta sẽ đến với hình ảnh của gia đình đầu tiên. Mái ấm gia đình. Con tên Nguyễn Thị Yến Nhi, con học lớp 8A3 trường Trung học cơ sở Trần Minh Châu. Con đang sống với cha và chị. Cha con hiện tại đang làm vườn. Chị con thì lúc trước làm công ty may ở nhà máy nhưng bây giờ thì thất nghiệp. Mẹ con mất vào 2012 do bệnh ung thư thận. Lúc đó con mới được có 16 tháng tuổi. Mẹ phát bệnh nhưng mà nhà không hay nên là tới chừng phát hiện thì đi bệnh viện không kịp. Mẹ thương tụi con lắm. Từ lúc ở trên bệnh viện thì cha có nói là mẹ để dành sữa để về cho tụi con. Buồn tại vì nhà không có đủ điều kiện để lo cho mẹ. Rồi lúc vợ mất thì Yến Nhi còn nhỏ, thì chỉ nó tên hình nó dòm hình nó biết thôi chứ nó không biết mẹ nó. Thấy nó nhắc tên mẹ nó tôi cũng đau xót, giờ cũng ráng chịu như sao.
Con muốn đứng trước mặt con không phải là một bức ảnh, mà là một người mẹ thiệt. Khi mà mẹ mất thì con thấy cha vất vả hơn, tại vì một mình cha nuôi con với chị hai. Cha phải làm giữa trưa mắt nắng, nhiều khi không được nghỉ mệt nữa. Cha cố gắng lo cho con tới năm lớp 9 thì con nghỉ học. Con thấy cha cũng cực nên là con quyết định như vậy để cha đỡ một phần khó khăn. Công việc của tôi là hàng ngày chăm sóc diều. Lúc trước tôi có đi làm thợ mộc, rồi bây giờ chân tôi yếu thì tôi không có đi làm được nữa. Chân tôi hồi nhỏ bị sốt bại liệt, giờ đi chân thấp chân cao nó khập khiễng. Dù chân cha con không hoàn hảo nhưng mà đối với con, cha là người tốt nhất trên đời. Vợ mất thì tôi gà tống nuôi con, còn thiếu nợ bên ngân hàng với hội nông dân. Gia đình khó khăn quá nên tôi tính cho bé Nhi nghỉ học. Nhưng nó ham học nên quyết tâm cho con học tới đâu hay tới đó. Tôi nghĩ vợ tôi cũng mong muốn như vậy. Ước mơ của con là trở thành bác sĩ. Chỉ có việc học để giúp con đạt được điều đó thôi. Rồi, thật ra thì xem cái hoàn cảnh gà trống nuôi con của anh á, ai cũng tan nát cái cõi lòng hết trơn. Nhất là có đứa con gái nó biết hiểu chuyện nữa. Con ơi, mỗi lần mà con thấy ba con đi vừa lết đi làm ruộng, làm vườn, đi chăm sóc leo lên cái cây sầu riêng như vậy, con thấy sao nè? Dạ, con thấy buồn. Buồn. Thấy thương cha nhiều hơn. Chú thấy với đứt ruột luôn đó. Bây giờ phải nuôi hai đứa con rất là khó. Anh ơi, anh cho con gái lớn nghỉ rồi hả? Dạ, cho nó nghỉ học rồi. Rồi nãy anh ý định là cho Nhi nghỉ học nữa để làm gì? Thì khó khăn quá. Nói giờ nó nghỉ học ở nhà nó phụ cha chứ còn giò yếu mỗi tháng tôi đâu có làm được nhiều để chăm sóc vườn. Anh ơi, tôi thấy leo lên cái cây sầu riêng như vậy đó, rồi nó rất là nguy hiểm luôn á. Anh mà có chuyện gì á là không biết ai lo cho hai đứa nhỏ nữa đó. Dạ, cũng hồi hộp, cũng sợ lắm nhưng mà gán. Dạ, gán. Thật sự thì rất là xúc động. Tại vì một đứa con gái đó anh Linh mà không có cái bàn tay bảo bọc của người mẹ. Mẹ mất từ khi bé mới có 16 tháng tuổi thôi, là chưa có nhận thức được, chưa có hiểu được cái vòng tay ấm của mẹ như thế nào hết. Đó là một sự thiệt thòi rất là lớn với con. Bây giờ con có buồn thì cũng không thay đổi được, cho nên con phải nhìn về cái mặt tích cực hơn. Là sao? Con lại có một người cha rất là tuyệt vời. Một người cha lúc nào cũng thương yêu, lúc nào cũng bảo bọc cho con trong từng mm một luôn. Cho nên là con lấy đó con làm động lực để con cố lên. Ước mơ của con là được làm bác sĩ, một ước mơ rất là cao cả. Cho nên phải cố gắng nha con, đừng từ bỏ. Mình có thể nhiều cách lắm. Con biết không, rất nhiều tấm gương hiện tại bây giờ đang thành công, đang thành đạt. Người ta cũng xuất thân từ những người rất khổ con. Nhưng mà quan trọng là mình phải có ý chí, mình vươn lên. Cố lên nha. Chú thấy con rất là nghị lực đó. Cái cách nói của con, cách thể hiện của con là một người con gái rất là nghị lực luôn. Còn anh nữa, bây giờ là mình có một cái hướng nào khác
trồng rau, nuôi cá hay chăn bò hay nuôi heo gì đó để phát triển kinh tế không anh? Không có, tại đất ít lắm. Đất ít hả? Dạ, Mình đào ao mình nuôi cá được không anh? đất ít, tổng có khoảng 20 cây sầu riêng, nó không có đào ao được. Không đào ao được hả? Không có đào ao được, đất bề ngang qua nhỏ. Rồi 20 cây sầu riêng đó nó đủ trang trải cho hai đứa nhỏ không? Nó cũng thiếu mà cũng phải gán nhín ra. Anh có dự định gì không anh? Ví dụ như anh tham gia chương trình này, mình có một số vốn cũng khá rồi, thì anh có ý định là anh sẽ làm cái gì với số vốn đó không? Nếu tôi được số tiền khá, tôi sẽ chăn nuôi với lo cho con nó học. Theo Linh thì chăn nuôi gà, chăn nuôi vịt được đó anh. Nuôi gà được, tôi nuôi gà được. Nuôi gà được đó. Đó. Thưa quý vị, chúng ta vừa đến với hoàn cảnh đầu tiên cũng rất là khó khăn. Nếu như được tiếp sức của quý vị Mạnh Thường Quân, tôi nghĩ rằng là anh cùng gia đình sẽ vượt qua khó khăn, và biết đâu tương lai chúng ta sẽ có một bác sĩ, biết bác sĩ Y Nhi hả? Số tài khoản của gia đình Nhi đang chạy trên màn hình, thưa quý vị. Hãy chia sẻ một chút gì đó với hoàn cảnh đầu tiên này nhé. Còn bây giờ thì Quyền Linh mời quý vị chúng ta sẽ đến với hoàn cảnh thứ hai. Mãi ông xa lớp 82 trường trung học cơ sở Phú Cần. Con sống với mẹ với em. Từ lúc con học lớp 2, ba không ở với mẹ con nữa. Tôi là Thạch Thị Sari, mẹ của Lê Thạch Chính. Lúc bé lớn 5 tuổi, bé gái 2 tuổi là ông đi bỏ. Trước dịch là ông về được 2 ngày. Rồi là ông bệnh phổi, bị ứ nước. Rồi qua dịch là ông chết. Trong bệnh viện người ta thiêu luôn, người ta không cho đem về làm đám. Trước khi ba mất thì ba chỉ về thăm con được 2 lần. Nhiều lúc con cũng muốn ba về thăm con nhiều hơn, nhưng mà không được. Con cũng từng tâm sự điều đó với ba, nhưng ba chỉ im lặng và không nói gì. Ba bỏ đi, mẹ là trụ cột chính trong gia đình. Con cảm thấy rất buồn và thương mẹ vì mẹ đã vất vả nuôi hai anh em con ăn học. Tôi đi làm mướn, đi chậm lúa nhổ cỏ cho người ta. Một ngày được 170.000, một tuần được 2 đến 3 ngày. Lúc không có tiền thì mua thiếu ăn, rồi làm có tiền đem trả người ta. Tôi Thạch Lập, trưởng ban nhân dân ấp Bù Tra, xã Phúc Cần, huyện Phúc Cần, tỉnh Trà Vinh. Thì hoàn cảnh gia đình của bà Thạch Thị Sari là gia đình rất khó khăn. Chồng thì mất thì năm 2019 thì bỏ lại cho 2 đứa con. Ruộng nương thì không có, mẹ đi làm ăn thuê như đi ngoài đồng dặm lúa nuôi 2 con học hành. Số tiền nhiều nhất tôi có là 200.000. Làm ngày nào ăn ngày đó không có dư. Tôi lo sợ nhất là sợ bệnh đi làm không được. Rồi 2 đứa không có gì ăn. Con sợ một ngày mẹ không đủ sức khỏe để đi làm. Con nghĩ là mình sẽ học lớp 9 thôi, vì mẹ không đủ điều kiện để lo cho con học tới lớp 10. Thay mặt địa phương, chính quyền thì mong muốn là nhà hảo tâm chương trình hỗ trợ cho hộ bà Thạch Thị Si vượt qua khó khăn, nhất là tiền học phí cho 2 bé học đến nơi tới chú. Ước mơ của con có thể được phục vụ âm nhạc cho người Khmer, vì đó là một sở thích và có thể kiếm tiền được cho gia đình một phần nào. Vì con là người đàn ông trong gia đình nên con phải tiếp tục cố gắng để lo cho gia đình một phần nào.
Rồi, chào cả nhà. Chào đón chúng ta đến với mái ấm gia đình Việt ha. Ây cha, một mình chị phải lo cho hai đứa nhỏ này. Làm mỗi ngày có 200.000 sao đủ lo cho hai đứa nó? Dạ 170 à. 170 thôi đó hả? Rồi bữa nào không có làm thì tiền đâu mà lo cho hai đứa nhỏ? Đi mượn người ta, như đi mua thiếu người ta, rồi chừng nào đi làm được trả người ta. Mua thiếu? Dạ. Mua gạo thiếu, dạ. Đồ ăn thiếu. Dạ. Rồi mua gì thiếu nữa? Thì cái thiếu gì thiếu nhiều thứ. Trời ơi. Đúng rồi anh Linh, anh thấy không, 170 một ngày. Bây giờ em cho là đi làm đều luôn á, 30 ngày làm một tháng là chưa tới 5 triệu. Đúng rồi. Đúng không? Đó, tầm khoảng 5 triệu gì đó. Mà làm sao 3 người, 3 miệng ăn anh thấy không, mà đi học nữa, học phí đồ vậy là nữa. bao nhiêu năm rồi vẫn cứ thiếu về hoài đó? Dạ như thiếu tuần 2 tuần gì mình đi làm được mình trả người ta. Rồi chị nghĩ một cái tương lai sắp tới rồi như thế nào? Hay là cứ sống vậy hoài luôn? Thì cố gắng làm lo cho hai đứa học hành đàng hoàng vậy. Nếu bây giờ có một số vốn thì chị ý định sẽ làm gì? Thì nhà cũng dột nát hết trơn rồi, có số tiền lớn thì sửa nhà. Rồi trả nợ người ta 5 triệu, rồi còn nhiêu lo cho hai đứa học. Bên phía nội của hai bạn nhỏ? Bên nội cũng có mà người ta không có lo nhiều. Không có lo. Dạ. Giờ đang thiếu 5 triệu đúng không? Dạ. Rồi sửa cái nhà khoảng nhiêu? Thì sửa sơ sơ đơn giản được cho nó dột thôi. Nhưng mà khoảng nhiêu? Cũng không biết. 10 triệu đủ không chị? Chắc đủ. Chắc em nghĩ được, tại vì nhà mình cũng là nhà tranh đúng không? Dạ. Rồi Nhà mái lá. tôn ở trên nhà lá. Thì em nghĩ chắc 10 triệu là sửa được á anh. Khoảng 10 triệu sửa được. Rồi 5 triệu trả nợ là 15. 15. Nè chính hồi nãy thì cô Kiều Linh có nghe con tâm sự á, là con còn nhỏ thôi, con mới có 10 mấy tuổi mà con lại là có một cái ý thức rất là lớn luôn, là con biết con á phải là một trụ cột của gia đình. Đó nên cho nên cái sự cố gắng của con, cái động lực của con nó rất là mạnh mẽ. Thì mà nãy cô thấy con thổi sáo hay lắm. Con có đem cây sáo đây không? Dạ có. Cho em nó thổi tí xíu để phục vụ bà con đây. Em bị bệnh sinh tự nhiên nó thổi tự chảy nước mắt. Hay vậy hả? Em nó tâm sự nè, nghe thương không anh Linh? Có nghĩa là em không biết đâu, mỗi khi em thổi sáo tự nhiên cái nước mắt em nó chảy. Chắc cảm động á. Rồi thử đi cưng. Con học bao lâu rồi? Con học hồi năm lớp 5 đi tới bây giờ là 3 năm. Bây giờ mới hồi nghỉ hè con mới học cái khác nữa. Được 3 tháng và được 20 bài. Học cái gì nữa? Đúng rồi, nhạc ngũ âm. Ngũ âm hả? Dạ. Ngũ âm để đi các dàn nhạc truyền thống á. Khi mà em nhìn chính thổi á, và em nhìn cái cách mà cái kỹ thuật bạn thổi á, là bạn lấy hơi theo bên chuyên môn là gọi là lấy hơi một vòng tròn. Để mà giống như một bạn nhỏ như Chính vậy mà biết cái đó cũng là một điều rất là khó. Mà Chính làm được điều đó. Thì cho nên em thấy là Chính rất là có khiếu trong cái việc mà về âm nhạc. Thì chú nghĩ là con nên trau dồi mình về âm nhạc để mà mình có thể là thứ nhất là thỏa mãn cái đam mê của mình, vơi đi những cái lúc mà mình cảm thấy buồn phiền. Cái thứ hai nữa là nếu mà con giỏi thì chắc chắn là con sẽ có nhiều cái đám cưới nè, hay là những cái tiệc tùng, hay là những cái chương trình nào đó mà cần con biểu diễn thì người ta sẽ gọi con, sẽ có thu nhập để mà có thể giúp đỡ cho gia đình của mình. Thì bởi vì con đã nhìn nhận mình là một trụ cột của gia đình, cho nên là chú mong con hãy cố gắng hơn trong cái chuyên môn của con để mà con sẽ giúp ích gia đình mình nhiều hơn. Con cũng có thu nhập rồi. Có thu nhập luôn rồi hả? Con đi thổi một đám được 300-400 mới thực tập thôi. Chúc mừng con. Vậy có thể giúp mẹ được rồi ha. Rồi, như vậy là chúng ta đã theo dõi hoàn cảnh thứ hai thưa quý vị. Cũng có một cái tương lai hé mở rồi ha. Hy vọng rằng chúng ta sẽ
hỗ trợ thêm, ủng hộ thêm để gia đình của em Thạch Chính có thể vượt qua khó khăn. Tài khoản của gia đình anh Chính đang chạy trên màn hình. Quý vị cũng có thể chia sẻ một chút tình cảm của mình ở trên đó nha quý vị. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ tiếp tục gia đình thứ ba. Con tên là Nguyễn Ngọc Thảo Vi, con học trường trung học cơ sở Tân Tạp, con đang sống với mẹ. Cha con mất vì bị viêm sọ não. Tôi tên Nguyễn Thị Hồng Tiến, 42 tuổi, ở Cần Duộc, Long An. Tôi là mẹ của bé Thảo Vi. Hàng ngày tôi sẽ bắt đầu vào lúc 4 giờ sáng cắt đồ. Hồi xưa gia đình nghèo quá vậy, không có chích ngừa, vậy cái lúc mà để nóng nhiều quá, vậy cái lên bác sĩ thì bác sĩ nói là sốt nóng quá, vậy cái liệt hết một chân vậy. Nên vậy không có tiền chạy chữa nên đem về, vậy cái nó yếu một chân tới giờ luôn vậy. Tại vì không có làm nặng được, vậy cũng không có đi đứng như bằng người ta. Bao nhiêu người khác cha mẹ người ta chó đi học được, chúng mới làm không được. Chỉ mong ước mình chó con mình tới trường như bao nhiêu người khác. Mẹ con bị tật ở dưới chân đó, là không có chở con đi học được á, mua xe trả góp cho con để con tự chạy đi học. Chồng tôi mất vì đột quỵ, ông đi làm xong rồi cái nghỉ lễ 30 tháng 4, rồi lên nhà bạn cũng mời tiệc gì đó, rồi xong rồi cái đang ngồi chơi với bạn thì té xuống, vậy cái có đưa lên bệnh viện nhưng mà vậy ở một đêm trên đó, nhưng mà bác sĩ nói là không qua được, vậy nên bác sĩ cho về. Lúc đó 1 giờ á, là bà nội con nói là được vô thăm cha, cái xong bác sĩ mới nói với bà nội con á, là đem về nhà đi chứ không có cứu được nữa. Con thấy ba con nằm á, em vô không có nhúc nhích như bình thường. Chồng mất, rồi xong rồi cái tại vì nhà mình chật chội với lại này có là cái là mấy chồng mới nói là đem chồng về chồng làm đám á, rồi xong rồi cái lúc mà tẩn đâu vậy cái anh có nói là mẹ má ơi cho con thỉnh về chồng với con thờ. Cái má anh ấy là để đi máu phụ, tới mãn tang đi má anh cho con đem về. Thì bé cũng thích là đem cha về để đốt nhang cho cha, tại vì bé cha còn sống là hai cha con thương nhau lắm. Bây giờ cha con mất mỗi lần á mà trời mưa là con sợ cha con lạnh. Con á, hồi đó con có hứa với cha con á, là lớn á, là con sẽ tự cất cho cha một ngôi nhà để con với cha với mẹ ở. Mẹ ơi, mẹ đừng có làm gì nhiều quá, ảnh hưởng tới người lắm. Mẹ mệt thì mẹ cứ nghỉ đi. Bây giờ con dáng học giỏi. Mẹ dáng làm luôn cho con tới học tới nơi tới chốn, miễn con lo học thôi. Con lo học, con dáng cố gắng lo học là mẹ vui rồi. Rồi ngồi xuống đi chị. Cái chân chị từ nhỏ giờ nó bị vậy rồi đó hả? Dạ từ nhỏ bị vậy rồi. Rồi bây giờ mình may như vậy mỗi tháng thu nhập mình có được không chị? Dạ cũng gói ghém chứ cũng không đủ trang trải. Tại vì bé đi học hồi lúc trước là mướn hàng tháng chở 1 triệu mấy, nên mà sau này thấy làm không ấy vậy mới mua xe đạp trả góp thì cho bé đi học. Đi khoảng mới chừng 10 ngày nay rồi. Xe đạp mà cũng trả góp nữa hả? Chứ không có tiền mua. Tại có một mình làm mà mai giá nhằm khi ngày mấy chục ngàn, nhằm khi tại không có sức khỏe là ngày không có ngàn nào cũng có luôn. Con đi học thì mẹ cho tiền mỗi sáng bao nhiêu con gái? Dạ có khi 10.000, có khi là con không có cho. Không có cho luôn. Dạ.
Rồi không cho thì con ăn sáng sao? Dạ con nhịn. Nhịn Con hả? nhịn Bữa luôn nào á. mà mẹ không có tiền cho tiền sáng thì con nhịn. Dạ. Rồi mỗi năm mẹ may mấy bộ đồ mới? Dạ ít lắm. Con ở nhà con có phụ mẹ may không? Dạ không, con chỉ phụ mẹ là rửa chén, quét nhà với lại nấu cơm, phụ mẹ thôi. Con có bao giờ là hai mẹ con ngồi khóc mà không có tiền có bạc gì trong túi, không có gì để ăn không con? Dạ có. Có hả? Lúc đó thì con nói gì với mẹ? Dạ con nói á, là con sẽ học được tốt để con kiếm một công việc á, để con phụ mẹ tiền á. Kiếm công việc con muốn làm cái gì? Dạ con muốn làm giáo viên. Giáo viên hả? Bây giờ mình mới học lớp 6 à, còn xa lắm. Cái đó là ước mơ của bé đó. Đúng rồi. Còn bây giờ con có muốn là mình có thêm những cái việc gì nhỏ nhỏ mà ngoài giờ học ra mình đi làm để phụ mẹ không con? Con có nghĩ tới không? Em nghĩ khó đó chị, tại vì công việc học của bé mà càng qua cấp 2 là bắt đầu là nặng Đúng rồi. Cho nên là để mà phụ giúp mẹ mà làm một công việc gì khác là chắc chắn là không học được. Ủa chị, cái chân chị là đang bị chân bên phải hả? Vậy khi mà mình đạp bằng máy may vậy có khó khăn gì không chị? Nhầm khi đau chân, nhầm khi đạp tí trưa chiều là đi xuống đau lắm. Đạp mình phải dùng cái lực mình đạp là bị đau. Nó đau mấy cái mắt chân này, sưng luôn. Sưng luôn. Không làm may cũng đâu biết làm gì đâu. Đúng rồi, dạ. Mà thường ở trong đó em thấy nó cũng hơi vắng thì bà con hàng xóm người ta biết người ta tới may thôi. Hay là chị có quảng bá gì thêm để cho người khách khác biết để lại mình may không? Chồng sớm lại may không? Chỉ trong vòng sớm hả? Tại vì không có tiền để mua dụng cụ thêm. Tại vì máy dắt sổ cũng không có. Rồi mỗi lần đi dắt sổ phải mượn người ta đi dắt giùm. Rồi có máy may không mà chứ đâu có tiền đâu mua máy dắt sổ. Giờ mua máy đó khoảng nhiêu tiền? Máy dắt sổ em cũng không biết là cỡ 7-8 triệu hay là mười mấy triệu em không biết nữa. Của mười mấy triệu tại máy dắt sổ công nghiệp á. Có cái máy đó thì bắt đầu mình phát triển hơn. Ví dụ như bé nó biết xài mạng xã hội nè, mình có thể là quảng bá thêm để cho khách nhiều. Bây giờ cũng nhiều người ta thích mặc đồ may lắm chị. Rồi, đó quý vị thấy không? Cái chiếc xe đạp là cũng phải trả góp. Mà bây giờ đang thiếu một cái máy bắt sổ. Tôi nghĩ rằng mỗi người chúng ta cùng chia sẻ chút xíu thì chắc chắn này không xa. Chị và con gái sẽ có máy bắt sổ, có thu nhập nhiều hơn để lo cho con ăn học, khỏi phải nghỉ học để sau này có thể lo lại cho mẹ. Số tài khoản nhà của MV đang chạy trên màn hình. Quý vị hãy chia sẻ cùng chúng tôi nhé. Như vậy là chúng ta đã theo dõi cả 3 câu chuyện ngày hôm nay. Mỗi câu chuyện có một cái hoàn cảnh khác nhau, một khó khăn khác nhau. Làm sao cộng đồng xã hội, làm sao tất cả chúng ta hãy cùng chung tay để giúp cho mỗi gia đình vượt khó. Trong khuôn khổ chương trình chúng tôi sẽ hỗ trợ gia đình để vượt qua thử thách để xem mỗi gia đình sẽ nhận được giá trị giải thưởng bao nhiêu. Bây giờ thì đầu tiên Quyền Linh sẽ mời quý vị chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho Thiên Vương và Kiều Linh. Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng mái ấm gia đình Việt. Chúng ta đang đến với thử thách dành cho Thiên Vương và Kiều Linh. Trên tay Quyền Linh đang có một cái quyền ưu tiên dành cho cả 3 gia đình. Có quyền ưu tiên này, cả 3 gia đình sẽ nhẹ nhàng hơn trong thử thách của họ. Chính vì thế nên cái việc mà bạn thắng hay thua này nó cũng quan trọng lắm. Nếu mà thua thì hình như 3 gia đình về luôn đó. Ôi, anh đừng gây áp lực cho em vậy chứ. Nó thiệt là vậy mà. Quá áp lực luôn. Đây, tôi giữ trên tay là cái sứ mệnh của hai bạn đó. Muốn lấy cái sứ mệnh này thì phải nướng mỗi người 10 cái bánh trong vòng 1 phút 30 giây. Đó. Chuẩn bị. Chuẩn bị chưa? Trời đất ơi. Than không có đỏ gì hết trơn á. Đòi hỏi quá thi mà than đỏ chi, phải thổi lên nó mới đỏ vậy chứ. Nướng lâu lắm, nướng cực kỳ lâu luôn. 3, 2, 1 bắt đầu. Đó. Trời ơi. Nướng đi. Thổi, giờ thổi nè. Thổi cho than nó đỏ lên. Trời ơi, cái than gì bao giờ nó mới chín. Lấy cái bánh tráng quạt luôn. Trời ơi, dở ẹt. Đó, nướng sao coi 10 cái nha. 10 cái lần đó. Để coi hai người này nướng bánh tráng sao nha. Nướng sao cho nó chín đó. Nướng là phải ăn cho được nha. Em biết là chín rồi đó, nhưng mà cái lửa này sao mà chín nổi. Phải ráng cho nó chín chứ. Lửa yếu quá. Chúng ta đang đến với thử thách dành cho ca sĩ Thiên Vương và diễn viên Kiều Linh. Hai người nướng bánh tráng. Nướng làm sao mà nó đủ 10 cái bánh tráng thì nướng. Em thấy toàn lật bánh tráng không à, chứ chưa thấy nướng. Đó, có gió rồi đâu ngoài người gió. Than nó đỏ lên. Tráng là ngon thiệt không Huy? Trời ơi, chết luôn á. Linh ơi, bây giờ sao? Trời, có ai hỗ trợ quạt không? Tự nướng, tự quạt, tự thổi đi. Đang ngon quá. Trời, tụi em đổ mồ hôi, anh đứng anh ăn vậy Linh. Cố lên, cố lên. Nướng toàn hết có bánh tráng là phải nướng xong nha. Anh ăn chậm chậm lại giùm em.
một người nướng người ăn để coi người nào thắng. Trời tê cánh tay luôn á. Nhanh nhanh. Trời ơi, Đang chậm quá. Gì mà nướng vừa đè vậy Vương? đè cho nó bằng lại anh, chứ không anh. Thôi, kiểu nướng bánh tráng lạ vậy ha. Nướng về chín chưa? Chín rồi anh. Chín, anh yên tâm. 1 phút rồi, còn 30 giây nữa. Trời ơi anh ơi. Quạt mạnh lên coi. Em đã quạt. Làm ăn cái gì mà chậm chạp. Trời ơi, ngồi ăn cái này nha. Bên Kiều Linh có khả năng khét rồi đó. Dạ không, nhưng mà khét mới ngon anh ơi. Khét nó thơm. Khét nó thơm. Khét nó thơm. 20 giây. Ê, Rồi anh ơi chờ em xíu. Chờ xíu. Nhanh. Thời gian ơi, dừng lại. 1, 2, 3, 4, 5 cái gì? Chín chưa? Chín, rồi, ngon luôn. làm. Xong rồi ăn hết một cái cho tôi nha. Em được mấy cái rồi? Nhiều lắm rồi, của em nhiều lắm. Không, nướng cho chín đàng hoàng. Em nướng chín đàng hoàng mà. Kiều Linh xong chưa? Xong rồi. Bây giờ làm cho nó giòn hơn thôi. Nó giòn hơn thôi chứ ngon lắm rồi. Tuyệt vời lắm rồi. 4 3 Rồi. 2 1. Xong. Hết thời gian. Bao ngon bao giòn. Ăn chứ. Ăn chứ anh, ngon mà. Mỗi người thấy. Ăn nè, chứ. giòn nè anh coi nè, không? Giòn rụm nè. Chuẩn bị ngon nha. nè, thơm nè. 30 giây ăn hết một cái nha. Ngon. 5 4 3 2 1 bắt đầu ăn. Trời đất ơi. Ăn vậy cũng được nữa hả? Được không mọi người? Đi mày bánh tráng con mấy nhỏ ăn được không? Nè cưng, ăn ủng hộ chị Linh nè. Ngon quá luôn. Nè đem qua mài bánh con ăn. Ngon. Đem bánh mài con ăn được không? Ngon. Đặt hàng thêm, không có bạn. Rồi, bây giờ mình mở ra thử coi mình được tặng cái quyền ưu tiên gì đây nào. Đây, được quyền ưu tiên gì đây? Sau khi đã đổ mồ hôi hột. Rồi. Giảm 5 kg đá màu. Rồi, chúc mừng. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho ba em. Xin mời quý vị. Thưa quý vị, và bây giờ cả 3 đội sẽ bắt đầu cuộc thử thách với chương trình Mắm Ấm Gia Đình Việt. Với thử thách này, chúng ta đã nhận được quyền ưu tiên từ 2 nghệ sĩ khách mời rồi, nên các con cố gắng lên. Các con phải chinh phục được thử thách này bằng cách là làm thật nhanh, thật gọn, và đội nào có thời gian càng thấp càng tốt. Bây giờ 3 em đến từ Tiền Giang, Trà Vinh và Long An sẽ tham gia thử thách. Nhiệm vụ các bạn là gì? Đây, cái lon đây. Chúng ta vượt qua cái bắp bên đó, lên kia xúc cái cát ra trên cái xô đó. Ở trong cát nó có đá này kia. Sau đó mình xúc xong, mình sẽ lắc đều ra để mình lấy cái đá qua cái lon này. Như vậy là xong nha. Bây giờ thì chuẩn bị, tất cả ta vỗ tay ủng hộ cho 3 đội nào. Đội nào xong trước la lên để chú Linh bấm lại nha. Nào, con đồng hồ cho chú đi Nhi. Số mấy? Dạ, số 0. Số 0. Số 0 nha. Rồi, đội nào xong là chú bấm dừng lại. Chuẩn bị, 3, 2, 1, bắt đầu thử thách. Nhanh lên, nhanh. Vượt qua chướng ngại vật và lấy cát về. Xúc cát về mới lên. Chạy nhanh đây. Thật nhanh. Chạy đi con, các bạn vừa tới thì xuất phát liền. Cố lên con gái. Chạy đi, sao vậy? Trời ơi, mình không có chờ nha, phải chạy thôi nha. Đúng rồi, thật nhanh lên. Nào, chạy luôn. Vừa về là chạy luôn. Chạy lấy tiếp. Anh vừa chạy về là con lấy luôn nha. Khoảng 10 cái lon đó thì chúng ta bắt đầu sàn nha. Càng nhanh càng tốt. 3 đội đang quyết liệt để đến với thử thách đầu tiên của chương trình. Hay lắm Nhi. Đó. Nhanh lên, quyết liệt lên con. Đây là cơ hội để chúng ta có thể chinh phục thử thách của chương trình. Quyết liệt luôn, đúng rồi. Rất nhanh. Rồi chạy luôn. Cố lên. Rồi chạy đi. Đẩy cái thao nha, rồi mình bắt đầu mình sàn nha. Đẩy cái thao là mình sàn liền. Ráng lên, chừng mấy lon nữa đầy cái thao rồi mình sàn luôn. Sàn để lấy cái đá vàng ra nha. Cố lên. Bây giờ là 2 phút rưỡi rồi. Cố gắng chúng ta làm trong vòng 5 phút thôi là chúng ta có cái lon đá màu đó là xong. Còn cát trên xô rồi con. Lấy hết cát trên xô luôn. Lấy hết cát trên xô. Chạy mau lên. Hết cát trong xô bắt đầu mình sàn nha. Lấy hết cát trong xô cái đã. Quyết liệt, đó, đúng rồi. Nhanh con ơi, nhanh. Cần hết rồi. 1 lon, 2 lon mới hết rồi. Vậy coi đội nào hết trước đây. Hay lắm. Chạy luôn, nhanh lên, nhanh. Rồi.
Một lần nữa là hết. Đi đi con. Đi đi con. Con lên, con lên. Trúng luôn, lấy cái son trúng luôn. Sàn đi, sàn, lên lên. Từ từ. Lấy cái son đi trúng con. luôn. Sàn đi, đổ vô sàn đi, mới lên. Sàn làm sao lấy cái đá bàn sàn mạnh lên. Đó, để coi đội nào có nhiều đá trước đây. Ráng đi coi, sàn mạnh lên, sàn mạnh lên. Sàn mạnh lên chút xíu. Một bạn sàn, một bạn lấy tay gạt. Đội nào lấy hết đá, đội đó sẽ đội chiến thắng trước. Sàn nhanh lên. Quyết liệt luôn, nhanh lên. Rồi, cuối nè. Đổ vô đây nè con, đổ vô đây nè, cho nó để nó tràn ra ngoài. Rồi hốt vô đi, hốt vô thao đi. Sàn nhiều lên. Lấy cái tay nè, lấy cái tay quơ nó mà lên. Xong rồi, lên đi. Xong chưa? Rồi, đội đầu tiên xong. Đổ đây, mau lên. Đổ thao. Rồi hốt hết vô thao đi, hốt hết vô thao. Bên kia xong luôn lên ơi. Đổ vô thao con. Rồi, đổ thao. Đổ vô thao lẹ. Lẹ lên. Rồi xong. Ba đội đã hoàn thành xong nhiệm vụ của mình. Tuy rằng lúc cuối nó có hơi rối rối chút xíu, nhưng mà hôm nay tấm cám rất là giỏi luôn. Đất ra đất, đá ra đá. Bây giờ chúng ta công bố kết quả xem ba đội chúng ta đang có thời gian như thế nào. Chúc mừng các bạn nhỏ, thật là nỗ lực, thật là cố gắng. Nhưng chỉ có một cái là nó hơi rối rối chút xíu ha. Đội của em Vi và em Chính thì cũng phạm quy chút xíu, tức là chưa lấy hết cát đã sàn rồi ha. Theo quy định ban tổ chức thì mỗi đội sẽ bị cộng thêm 5 giây. Còn đội của em Nhi thì không có phạm quy. Chúng ta công bố kết quả. Đội em Nhi là 5 phút 43 giây. Chúc mừng. Đội của em Vi là 6 phút 05 giây. Và đội của em Chính là 6 phút 02 giây. Wow, chỉ hơn thua mới 1 giây thôi. Thử thách thứ hai, tụi con phải cố gắng nhiều hơn nữa để giành lấy chiến thắng nha. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho hai khách mời ngày hôm nay. Cảm ơn Thiên Vương với Kiều Linh đã cho cả ba gia đình một quyền ưu tiên mà họ đã chiến thắng được rồi. Bây giờ còn một quyền ưu tiên nữa. Cái này đơn giản, mình không có nướng không ăn gì chứ á, mình trở về ký ức tuổi thơ. Tức mình chơi bắn bi. Đó, bên kia là những cái điểm làm sao mình bắn nó ngã hết mấy cái điểm đó là xong. Ôi khó lắm anh ơi. Đó rồi. Cái này Vương nha cưng, chứ chị là đàn bà con gái, nhỏ có chơi bắn bi, nhỏ không có chơi bắn bi anh ơi. Lúc hồi nhỏ cái tay em nó còn cong vậy nè. Còn bây giờ nó thẳng đơ vậy rồi sao bắn? Giờ mình bắn hồi đi cho nó cong lại. Cái tay để sao để bắn em còn không biết nè. Để vậy hả? Để vậy hả? Để sao? Chị không biết thiệt mà. Sao? Vậy xong rồi bung ra. Ra. Đó. Thôi kệ đó, tới đâu tới đó. Bi nhiều bi. Rồi bây giờ chuẩn bị trong vòng phút bao giờ bắn đổ hết mấy cái điểm đó nha. 3, 2, 1, bắt đầu. Ê, đứng kìa, không có đó. Đứng xa ra chứ đâu có chơi được. Anh đâu có nói cái mức nào đâu. Cái này không có đó, đây là không có bao. Cái mức nào đâu. Rồi, bắn đi. Đó. Kiều Linh bắn liền chứ bắn cái gì ơi? Dạ được mà. Đó em bắn gì đó. Bắn gì? Mày có bắn chứ. Đó có bắn nè, thấy cái tay em không? Rồi bắn cái tay chứ gớm chưa? Bắn em bắn được rồi đó. Em bắn kiểu. Chưa thấy bắn ăn gì. Rồi tôi sẽ thấy ai bắn cái tay giống bằng Kiều Linh như này. Nè. Cái gì vậy? Đừng có chơi ăn gian. Không ăn gian, không ăn gian. Từ từ thôi. Đó. Miễn sao nó hết rồi đi. Hay quá. Yeah. Đó. Yeah. Ê, cái gì vậy? Thiên Vương cái gì vậy? Đúng rồi, đó. Yeah. Thôi, ghê quá. Đó. Ráng lên. Lập bi, không một nữa. Chơi mà mấy nhỏ nó cười quá trời đất luôn rồi kìa. Ủa, anh nói trở về tuổi thơ của em là toàn chơi ăn gian không anh? Tuổi thơ em ăn gian không vậy đó. Quá trời đất ăn gian luôn vậy đó. Đây, quyền chơi ưu tiên, mấy nhỏ nó cười luôn vậy đó. Lấy liền đọc ra coi. Rồi bây giờ đây, quyền ưu tiên là gì, mở ra đi. Dạ. Hồi hộp quá. Quyền ưu tiên là giảm 6 lốc nước. Chúc mừng. Như vậy là thử thách thứ hai được giảm 6 lốc nước. Ngay bây giờ Quỳnh Linh sẽ mời quý vị chúng ta sẽ đến với thử thách cuối cùng. Thử thách để xem đội nào sẽ được bước vào vòng đặc biệt của mái ấm gia đình Việt. Chúng ta còn một thử thách cuối cùng này.
Và chú Linh xin nhắc, đây là thử thách rất là quan trọng trong cuộc đời của các con. Bởi vì nếu như con chiến thắng ở thử thách này, các con sẽ được bước vào vòng trong, rút được nhiều logo. Nhiều logo thì sao? Thì mình có nhiều gì? Nhiều cơ hội. Đúng rồi, mình có nhiều tiền. Mà có nhiều tiền thì mình sẽ giúp cho ai? Giúp cho ba, giúp cho mẹ. Đúng rồi, giúp cho mẹ. Con giúp cho ai? Cho cha. Cho cha, con giúp cho ai? Đúng rồi, chính vì thế nên ở thử thách này con phải quyết liệt, phải hết sức mình. Thử thách cũng rất là đơn giản nhưng mà phải nỗ lực, phải nhanh hơn nữa. Các con vượt qua cái chướng ngại vật đó, qua lấy cầu nghị, lấy cần câu cái đó, rồi vượt đem về đây, để đây. Đội nào lấy về hết cái đó mà nhanh nhất thì đội đó có cơ hội chiến thắng. 3 đội á là mình sẽ bốc thăm. Số 1 thi trước, số 2 thi giữa và thứ 3 thì sao? Ưu tiên người nhỏ tuổi nhất, rút đi. Số mấy? Số 1. Số 1, thôi thi đầu tiên rồi. Rồi, kế tiếp ưu tiên cho bạn gái. Mở đi con. Số 2. Rồi, con số 3. Như vậy là Vi sẽ là thi đầu tiên. Rồi, Nhi với lại chính là vô trong kia mình nghỉ ngơi đi, cổ vũ thôi. Con rồi. đừng có lo, tại vì con thứ nhất á, là mấy cô chú còn khỏe. Đó, còn có thể là làm cho con được nhiều hơn, yên tâm, đừng có lo từng cái tâm lý. Nhưng mà ở đây Linh nhắc cho Kiều Linh với lại Thiên Vương biết luôn. Dạ. Chúng ta phải phân sức ra, bởi vì 3 bạn chúng ta phải công bằng với nhau. Đúng rồi. Phải giữ sức để chơi đội thứ 2, giữ sức chơi đội thứ 3. Bây giờ con đọc đồng hồ đi. Đến số 0. Số 0. Chuẩn bị nha. 3, 2, 1, bắt đầu. Di chuyển nhanh lên, cứ di chuyển luôn. Cứ di chuyển sát luôn nhau luôn. Càng nhanh càng tốt, bằng mọi cách, bằng mọi giá. Chúng ta phải lấy được những cái sản phẩm về thật nhanh. Đúng rồi, chạy đi, lấy đi con. Mỗi người giành lấy cần câu, đừng có chờ. Không chờ đợi ai cả. Mà đây là những giây phút quyết định cho cuộc đời chúng ta. Thay đổi cuộc đời chúng ta, thay đổi cuộc sống chúng ta luôn. Ráng lên, ráng lên. Phải thật là cố gắng nha. Phải từng giây luôn. Chạy vòng qua trước nha Linh nha. Đúng rồi, chạy qua phía bên kia. Rồi chạy đi con. Nhanh lên. Còn 2, 4, 6, 8, 10, 11 cái nữa. Nhanh nhất có thể. Đó. Ưu tiên lấy cái ngoài đi. Nó khó nhất là mấy cái ngoài đó. Đâu rồi, con gái đâu rồi? Nhanh lên con. Nhanh nhất có thể. Khi mà lấy được rồi thì mình phải chạy thật nhanh. Đồng hồ vẫn đang chạy thưa quý vị. Bây giờ là 2 phút 25 giây. Để xem nó sẽ dừng lại mấy phút đây. Nhanh lên. Đúng rồi, Thiên Vương đang cố gắng hết sức mình để chinh phục được thời gian dành cho gia đình của MV. Đúng rồi, cái cuối cùng. Nhanh lên Kiều Linh. Em là người chốt hàng luôn. Chốt đơn. Cố gắng. Cái cuối cùng. Hồi hộp. Vương ơi, chạy lấy đi. Vương ơi. Được rồi. Rồi chạy. Mau lên. Chạy về mau. Nhanh lên. Cái cuối cùng. Nhanh lên nữa. Càng nhanh là tốt. Nhanh lên nào. Nhanh. Yeah. Tuyệt vời, vỗ tay lớn cho cả 3 thành viên thưa quý vị. Như vậy là đội đầu tiên đã dừng lại. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với đội thứ 2. Bây giờ sẽ là đội thứ 2, đội của em Nhi. Đầu tiên thì sức lực của Thiên Vương với lại Kiều Linh có nhiều. Nhưng đến vòng thứ 2 thì nó giảm sức lực đi chút xíu. Nhân bù lại kinh nghiệm. Tăng kinh nghiệm lên đúng không? Tăng kinh nghiệm. Rồi, bây giờ Nhi đọc đồng hồ cho chú Quyền Linh. Dạ, số 0. Số 0 nha. Chuẩn Rồi, bị. chú xong tới con nha. Chú xong Thời tới con. gian dành cho gia đình em Nhi. Bắt đầu. Chú qua liền con. Cố gắng. Hãy cố gắng hết sức mình có thể. Rất hồi hộp thưa quý vị. Chúng ta đang đến với thử thách cho gia đình thứ 2. Phải nhanh, tất cả đều nhanh hết. Thiên Vương phải nói cố gắng hết sức mình. Thấy đường không? Cái kiến rớt rồi kìa. Trời ơi, nó rớt kiến rồi. Nè, đeo kiến vô đi. Từ từ em hết cái đây đã. Thấy đường không? Rớt kiến không thấy đường mà sao thấy đường chạy theo kia. Đó. Thôi bỏ dép luôn rồi. Nhanh lên. Ráng đi con gái. Rồi. Bé Nhi đang gặp trục trặc rồi. Hồi hộp quá. Ráng lên con. Rồi chạy thật nhanh. Khi mà mình lấy được cái đồ vật rồi phải chạy thật nhanh luôn. Bây giờ là 1 phút 10 giây. Tất cả mọi việc vẫn đang tiến hành. Nhanh lên, nhanh nhất có thể. Trong tất cả mọi công việc, quan trọng phải là nhanh, chính xác. Cố lên.
Thiên Vương càng dễ sợ luôn. Bây giờ là 1 phút 50 giây thưa quý vị. Đồng hồ vẫn đang chạy, công việc vẫn đang tiến hành. Quá càng lướt, hết sức mình. Cố lên. Hay, không được. Lấy cái kia. Phải lấy cái đúng rồi. Phải làm sao mà móc cái móc khóa trên đó. Đúng rồi, mình chơi phải công bằng, thật sự là công bằng luôn nha. Đó. Cố lên. Còn 2 cái nữa. Nhanh lên. Cố lên. Ôi ơi. Cố lên. Cái cuối cùng. Nhanh lên nào. Nhi. Nhi ơi. Nhi ơi, Nhi ơi. Cố lên. Nhi ơi rồi. Cố lên. Từng giây luôn. Hay lắm. Quay. Thưa quý vị, và công việc đã kết thúc. Rất là tuyệt vời. Đó là những sự cố gắng trong chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Đồng hồ của em Nhi cũng đã dừng lại. Bây giờ lại càng căng thẳng hồi hộp hơn nữa. Chúng ta sẽ đến với đội cuối cùng, đội của em Chính. Chúng ta vừa chứng kiến sự nỗ lực của 2 đội đầu tiên. Bây giờ còn một đội của em Chính nữa. Sự căng thẳng hồi hộp nó lại tăng hơn nữa. Con thấy sao Chính? Thấy hồi hộp rồi. Con hồi hộp đúng không? Nãy con thấy là 2 bạn trước làm nhanh không? Dạ, nhanh. Chạy nhanh không? Thành ra mình phải nhanh hơn nữa nha. Dạ. Bây giờ con kiểm tra đồng hồ cho chú Quyền Linh. Dạ, không giờ. Số mấy? Không giờ. Không đúng không? Bây giờ là 2 khách mời hơi thấm mệt rồi, nhưng không sao. Yên Họ tâm đi, vẫn kinh nghiệm nỗ lực. nhiều hơn. Nhiệm vụ trách nhiệm của họ phải nỗ lực nhiều hơn nữa. Yên tâm. Chuẩn bị. Chú xong Thời tới con gian nha. Con đứng xích này. dành cho đội thứ 3. Bắt đầu. Chạy theo con. Vẫn cố gắng, Thiên Vương vẫn hết sức cố gắng. Sự cố gắng bao giờ cũng được trả công xứng đáng cả. Cố lên con. Bình tĩnh lại. Vẫn đang hồi hộp chờ đợi xem đội nào sẽ là đội chinh phục được thời gian của thử thách. Nhanh lên. Phải cố gắng mới được. Ráng lên. Quan trọng là chúng ta móc được cái móc của đồ vật đó. Quá dữ. Những nỗ lực cuối cùng của đội chơi cuối cùng, em Thạch Chính. Ráng lên nào. 2 phút. Cố lên. 2 phút 15 giây. Đồng hồ đang dừng lại. 2 phút 16, 17, 18, 19, 20. Cố lên. Đây, còn cái cuối cùng của em Thạch Chính. Điều gì xảy ra thưa quý vị? Chúng ta chỉ hơn thua vài giây thôi. Chỉ hơn thua vài giây thôi. Cố lên nào. Chạy, nhanh lên, nhanh, chạy lên. Thạch Chính, nhanh lên nào. Cố lên, cố lên, cố lên, đẩy lên. Quay. Tuyệt vời. Như vậy là cả 3 đội chơi đã hoàn thành được nhiệm vụ của mình. Nhưng tôi nghĩ rằng với sự nỗ lực đó, đội nào cũng xứng đáng giành lại chiến thắng. Và bây giờ chúng tôi sẽ công bố kết quả dành cho 3 đội. Mái ấm gia đình. Mái ấm gia đình. Nhìn những giọt mồ hôi của các bạn nhỏ, những giọt mồ hôi của Kiều Linh, của Thiên Vương rơi xuống đây, chúng ta cảm giác rất là xót xa, nhưng mà cũng rất là hạnh phúc khi mà mỗi người đã cố gắng nỗ lực từng giây, từng phút để vượt qua thử thách của chương trình. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Một tràng pháo tay dành cho người chơi trong ngày hôm nay. Cảm ơn Thiên Vương và Kiều Linh. Các bạn đã nỗ lực hết sức mình. Thật là tuyệt vời làm sao. Khi chúng ta đến đây, nói như Kiều Linh nãy mà chơi khô máu luôn, chơi khô mồ hôi luôn, để chúng ta có thể giành chiến thắng cho tất cả gia đình. Cảm ơn các bạn. Điều gì đến sẽ đến. Chúng tôi sẽ công bố kết quả. Đội về nhất là có vi phạm 1 lần nên cộng thêm 5 giây. Đội về nhì sai phạm 2 lần cộng thêm 10 giây. Đội về 3 cũng sai phạm 1 lần cộng thêm 5 giây. Đội có thời gian thấp nhất là 8 phút 45 giây. Đội có thời gian thấp nhì là 9 phút 01 giây. 16 giây nó thay đổi rất là nhiều thứ trong cuộc sống này nha. Và đội thứ 3 9 phút 41 giây. Bây giờ tôi xin công bố
Đội về 3 nhận được 15 triệu đồng. Đó là đội của em MV. Có vẻ con hơi nuối tiếc chút xíu đúng không? 15 triệu là có thể một cái máy phát sổ đúng không anh? Đúng rồi. Chị cảm nhận thế nào khi mình nhận được 15 triệu đồng? Dạ, vậy là giúp chị là cảm ơn này rất vui. Nói chung là bé cũng làm hết sức mình rồi. Vì cũng đã cố gắng. Con sẽ nhớ mãi ngày hôm nay. Con sẽ nỗ lực nhiều hơn nữa trong cuộc sống này. Phải nhanh thật nhanh, chính như những cái thông điệp mà chú Quyền Linh đưa ra. Hai nha con ha. Rồi, chúc mừng gia đình chúng ta nhận được 15 triệu đồng. 15 triệu đồng thì mình có thể mua được cái máy bắt sổ đó. Rồi mình còn dư ra một chút đỉnh cũng được hả chị ha? Gia đình tiếp theo, đó là gia đình của đội về nhất ngày hôm nay được bước vào vòng rút logo của Máy Ấm Gia Đình Việt. Đó là đội của em Nhi. Chúc mừng em Nhi thưa quý vị. Đội em Nhi là đội chiến thắng trong ngày hôm nay. Có nghĩa là đội em chính là đội về nhì nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng. Con thấy rằng xứng đáng không? Những nỗ lực của mình xứng đáng được đền đáp không? Dạ xứng. Anh thấy thế nào anh? Nãy giờ ở ngoài kia có hồi hộp không? Có hồi hộp dữ lắm. Anh có tin rằng con của mình là chiến thắng không? Cũng nửa tin mà cũng nửa lo. Nửa tin nửa lo. Bây giờ cái niềm tin trở thành hiện thực rồi ha. Rồi, gia đình về nhì. Chị ơi, gia đình mình sẽ nhận được 20 triệu đồng. Chị sẽ làm gì với số tiền này? Dạ, sửa nhà với trả nợ con như lo cho hai gia đình đi học. Con thấy con vừa lòng chưa Chính? Con thấy mình vui không? Dạ vui. Có bao giờ mình có một số tiền lớn như vậy chưa con? Dạ chưa. Chưa có đúng không? Dạ. Rồi, như vậy là chúc mừng cho hai gia đình. Gia đình của em Nhi nhận được 15 triệu đồng, gia đình của em Chính nhận được 20 triệu đồng. Và bây giờ, Quyền Linh mời quý vị các bạn chúng ta sẽ tiếp tục theo chân của đội thắng cuộc. Đó là đội em Nhi bước vào vòng đặc biệt của Máy Ấm Gia Đình Việt. Máy ấm gia đình. Chào đón Nhi đến với vòng đặc biệt rút logo của Máy Ấm Gia Đình Việt. Chúng ta có 8 logo. Nếu như mình thực hiện thử thách trong vòng 1 phút, mình rút luôn 8 logo luôn. Mình thực hiện 2 phút, rút 6 logo. Thực hiện trong vòng 3 phút, rút 4 logo. Thực hiện trong vòng 4 phút, rút 2 logo. Thực hiện trong vòng 5 phút trở lên, 1 logo. Và nếu cho thực hiện qua 10 phút, mình không rút được bản logo nào hết, là mình ra về trắng tay luôn. Vậy thì chúng ta không được vượt qua 10 phút. Cả nhà mình hiểu chưa? Dạ. Rồi bây giờ chúng ta kiểm tra đồng hồ. Con đọc đi Nhi. Dạ số 0. Hai khách mời sẽ đâm 7 bong bóng. Trong mỗi bong bóng sẽ có con số. Mình vượt qua chướng này và con đem về đây, con để đây, con sắp xếp. Khi nào mà thấy từ 1 đến 100 đủ rồi con dán vô là xong. Từ nha, từ nha. Cho để đôi dép đây trước, chút đi chân không. 2, 3, đi trước xong đến cô. 2, 1, bắt đầu. Đúng rồi. Nhanh lên. Đó, lực con số đi con. Lực con số. Đó, rồi thôi. Rồi thôi. Sao vậy? Quá dữ. Chạy đi con. Chạy đi Nhi, đem về, chạy đi. Căng mặt quá. Rồi, đúng rồi. Đó. Cho dùng tay luôn, thoải mái luôn. Đó, đúng rồi, đó. Chơi luôn. Cho tháo nón luôn kìa, mà chơi tháo nón luôn kìa. Mà lấy lên mà làm cái gì vậy? Em giữ cái bóng đây chị làm cho. Em giữ cái bóng đây. Lại nè. Chân bạn ngắn quá, bắt cái ghế lên, giờ tháo nón luôn rồi kìa. Đó. Em giữ cái bóng đi. Giữ bóng. Cái này Phương. Còn 3 cái nữa. Giữ thiệt luôn. Giữ. Rồi, lụm cái số đi. Đi qua đây con. Đúng rồi, đi qua đây kìa con. Đi qua đây mới được. Con chú lẹ con luôn. Tất cả 7 số đó nào. Nhanh nhất có thể. Đặt theo số thứ tự 1 đến 100. Con xếp đi. Số 2. Xếp đi Nhi ơi. Để đều vô. Số 3, bỏ lên số 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Một hàng 10 số con. Đúng rồi. Nhanh lên. Hàng 3 nè, 34 nè, hàng 2 nè, 37 nè. Để tên hàng vô mau lên. Rồi xếp thưa. Để tên hàng vô đó, gần xong rồi, nhanh lên nhanh. 51 rồi. nè. 52, 53,
54, 55, 68, 6 mấy. 56, Hàng 7, hàng 7, đây hàng 6. 57. Được rồi con, được rồi, đừng có đổi nữa, xuống đây. Xuống đây đi con. Nhanh lên. 28, 29. Đủ rồi, nhanh lên. Rồi. 99. Rồi. 5, 4, 3, 2, 1, 100. Xong. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Yeah! Đúng quý vị, đồng hồ đã dừng lại 4 phút. Chúc mừng. Như vậy là gia đình của em Nhi nhận được 2 bản logo của chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chúc mừng. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Chúc mừng cho em Nhi cùng với ba đã đến với vòng rút logo của Mái ấm gia đình Việt. Bây giờ thì mình sẽ có 2 logo. May mắn thì ta sẽ nhận được logo giá trị giải thưởng cao. Rồi bây giờ thì mời anh. Anh chọn logo đầu tiên đi anh. Chọn số 1. Số 1. Mở. Rồi. Số 1. Nào. Vương cùng với anh đúc đi. Logo số 1. Tôn hoa sen. Mái ấm gia đình Việt. Với số tiền là 5. Vô. Số rút 15 triệu đồng. Chúc mừng. 15 triệu đồng là con số nó cũng lớn chưa anh? Lớn rồi đúng không? Rất vui rồi. Rất vui rồi. 15 triệu đồng anh cũng trang trải được rất là nhiều vấn đề trong gia đình ha. Chúc mừng anh. Bây giờ thì đưa anh về ngồi đi. Có 15 triệu sẵn rồi. Bây giờ chúng ta sẽ chọn logo thứ 2. Mời Nhi. Nhi ơi, giờ con chọn logo số mấy nè? Số mấy cha? Số mấy cha? Kinh hỏi ý cha. Con tự quyết định đi, con tự quyết định đi. Con đi. Đây, giờ hên xui. Dạ con chọn số 7. Số 7. Số 7. Rồi, số 7 mở. Mở số 7. Rồi, Nhi lên đây con. Nhi với Linh qua đây. Qua đây con. Bên nào? Qua đây. Qua đây con. Số 7. 50 triệu nha con. Đúng rồi. Rồi, từ từ nha, 50. Mọi người ơi, 50 đi mọi người. 50, 50, 50, 50, 50, 50, 50. 50, 50, 50, 50, 50. Chạy con. Chạy. Con vui không? Con vui không? Tuyệt vời, tuyệt vời. Sao? Cảm giác của Nhi bây giờ như thế nào? Cảm xúc con sao? Dạ vui. Vui hả? Anh ra đây luôn anh ơi, ra đây luôn nào. Ra đây cùng chung vui với con mình nào. Rồi, tổng cộng để chúng ta cùng vui chung cái niềm vui này. Hôm nay như vậy là Nhi rất là may mắn nhận được 40 triệu đồng mỗi ống nhựa hoa sen dẫn nguồn hạnh phúc. Anh ơi, có bao giờ mình có số tiền 55 triệu đồng này chưa anh? Chưa. Bây giờ là mình có 55 triệu đồng này mình sẽ làm gì nè anh? Sẽ lo cho con đi học với chăm sóc cây sầu riêng. Dư chút đỉnh tôi sẽ nuôi vài chục con gà ăn vịt gì đó.
Thôi ra con gà con vịt gì đó. Như vậy là cái nỗ lực của Thiên Vương cùng với Kiều Linh cũng đã được trả công xứng đáng đó. Dạ. Đó là hạnh phúc của gia đình anh, của gia đình của em Nhi ha. Nhi vui lắm luôn á anh Linh ơi. Vui không? Hôm nay thì Kiều Linh đến đây thì cũng có một chút xíu món quà nhỏ dành tặng cho bé Nhi nha. Đây cô Linh tặng con nghe. Con để dành để mua cặp sách đồ này kia, hoặc là những dụng cụ học tập mà con cần thiết nha con. Rồi. Dạ con cảm ơn cô Linh. Bây giờ thì cô Linh sẽ mời cả ba gia đình ở đây chúng ta cùng nhận giải thưởng của chương trình Mái ấm gia đình Việt. Xin mời. Mái ấm gia đình. Rồi ngày mai chúng ta sẽ nhận rất nhiều cái tình cảm của tất cả khán giả truyền hình, nhận rất nhiều tình cảm của chương trình Mái ấm gia đình Việt. Và đặc biệt ngày hôm nay có sự nỗ lực của Kiều Linh cũng như là Thiên Vương đã dành cho cả ba gia đình. Cảm ơn tất cả điều đó. Còn bây giờ chúng ta sẽ trao món quà của chương trình dành cho ba gia đình. Mời Kiều Linh. Đây. Và đây là món quà của cô dành cho con nha. Rồi ráng học giỏi nha cơ con. Con sẽ là một cái niềm vui nè, một cái động lực để cho mẹ con cố gắng, để mẹ con có thể vượt qua được những khó khăn trong cuộc sống nha. Và đây là một món quà nhỏ nhỏ của cô dành cho bé nữa nha. Cố gắng nha con nghe. Rồi còn chính thì ráng nha. Khả năng âm nhạc của mình rất là tốt nên con cố gắng nghe không. Rồi một người đàn ông trụ cột của gia đình. Cảm ơn Kiều Linh. Mời Thiên Vương. Đây là phần thưởng dành cho gia đình của mình. Và em cũng xin chúc cho gia đình của mình là vượt qua những cái khó khăn. Tất nhiên là nó sẽ rất là gian khổ, giống như là cái việc mà mình chơi những trò chơi như thế này. Mọi sự cố gắng mình chắc chắn là mình sẽ đạt được với những cái gì mà mình cảm thấy là làm hết sức mình, thì mình sẽ gặt hái được những cái gì mà mình có được. Chính con là trụ cột của gia đình, cho nên là chú mong con hãy là vững tin cho bản thân mình và vững tin trên con đường mà con đang chọn, và cố gắng với cái con đường của mình để mà phụ giúp cho mẹ của mình nha. Cảm ơn Thiên Vương. Và bây giờ chúng tôi xin mời Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Thạnh Phú Đông, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre, ông Nguyễn Văn Chờ sẽ tặng giá trị giải thưởng 55 triệu đồng cho gia đình của em Nhi. Xin kính thưa các cô chú anh chị trong chương trình Mái ấm gia đình Việt. Kính thưa quý bà con tham gia các chương trình, cũng hy vọng với số tiền này sẽ là động lực để cho ba gia đình chúng ta vượt qua những khó khăn, vươn lên trong cuộc sống. Đặc biệt là các em hãy cố gắng vươn lên, học tập tốt để không phụ lòng quý anh chị trong ban tổ chức đã đặt niềm tin vào các em. Cảm ơn Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Thạnh Phú Đông, Nguyễn Văn Chờ. Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Đặc biệt là cảm ơn hai khách mời ngày hôm nay, Thiên Vương cùng với Kiều Linh. Các bạn đã nỗ lực hết sức mình để đem đến hạnh phúc cho cả ba gia đình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Truyền thông Bi thực hiện. Với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20h20 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ thì tất cả chúng tôi cùng nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Mái ấm gia đình. Mái ấm gia đình. Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng mái ấm gia đình Việt. Ngày mai con sẽ lớn lên. Mái ấm gia đình. Vẹn nguyên con không thể quên. Mái ấm gia đình yêu thiêng liêng. Nhớ sinh thành mãi trong tim. Hãy tin con vào. Từ nay con bình yên. Mái ấm gia đình. Mái ấm gia đình. Đón xem Mái ấm gia đình Việt phát sóng vào lúc 20h20 thứ Sáu hàng tuần trên kênh HTV7 và 20h45 trên kênh YouTube Golden Moon Network.